Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ thực hiện một món vừa quen nhưng vừa lạ để đổi vị cho bữa ăn gia đình nha. Thay vì bò lúc lắc, chúng ta sẽ thực hiện gà lúc lắc. Thành phẩm nóng sốt thơm phức, gia vị phù hợp, vừa quen thuộc với món lúc lắc, vừa phù hợp với thịt gà. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những đồ dùng nấu ăn mình thường sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sơ chế nguyên liệu. Mình dùng ở đây là 20g tỏi, băm nhỏ ra. Mình có 200g ớt chuông. Các bạn cắt miếng vuông cạnh khoảng 2cm ha. Mình dùng 3 màu cho đẹp nha các bạn. Hành tây thì mình dùng khoảng 150g, cắt vuông giống như ớt chuông luôn nha. Hôm nay thì mình dùng thịt gà để làm món lúc lắc. Thịt gà giá phải chăng nè, ngon, dễ ăn và nhiều dinh dưỡng nữa. Mình có ở đây là 400g thịt gà. Mình dùng thịt ức gà và một ít thịt đùi gà rút xương nha các bạn. Và mình cắt thịt thành từng khối vuông, giúp gà nhanh chín, không bị ra nước và giòn hơn khi ăn. Các bạn cắt bỏ phần da nếu có ha. Cắt như vậy là vừa nè các bạn. Mình ướp gà luôn ha. Với 400g gà, mình sẽ ướp vào đây nửa muỗng cà phê bột tỏi. Các bạn thay thế bột tỏi bằng nửa muỗng canh nước tỏi cũng được ha. Một chút xíu bột ngũ vị hương, khoảng một nhúm đầu ngón tay thôi ha các bạn. 2 muỗng cà phê nước tương. Mình ướp nhạt thôi, chủ yếu cho thịt gà thơm, vì chút nữa mình còn áo sốt nữa nha các bạn. Trộn đều và mình để ướp trong 10 phút ha. Tiếp theo, mình pha sẵn nước sốt để làm cho nhanh và cũng dễ hơn cho các bạn trong khi nêm nếm gia vị. Mình cho vào chén nửa muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, nửa muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, nửa muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng canh tương ớt. Khuấy đều lên cho tan gia vị. Trước khi chiên gà thì các bạn rắc đều một ít bột chiên giòn hoặc là bột bắp cũng được nha. Rắc vào từ từ cho gà áo sơ một lớp mỏng bên ngoài. Khoảng 1 muỗng canh bột là đủ nha các bạn. Một lớp mỏng sẽ giúp gà không bị khô cũng như là không văng dầu khi chiên đó. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu, 1 miếng bơ lạc nè. Khi bơ tan hết thì mình cho gà vào chiên. Các bạn mở lửa vừa ha. Trở đều cho gà được vàng đều nha. Đó, vàng như vậy là được rồi nè các bạn. Mình vớt gà ra, chờ nguội một chút cho gà được giòn hơn nha các bạn. Sau khi mọi thứ đã chuẩn bị xong, bước xào này rất nhanh nha các bạn. Mình múc dầu ra bớt và chừa lại trong chảo khoảng chừng 1 muỗng canh thôi. Cho tỏi vào phi thơm lên nè. Tiếp tục mình cho hành tây, rồi đến ớt chuông. Mở lửa trung bình, đảo đều trong khoảng 1 phút.
Sau đó cho sốt vào trộn đều lên. Nhanh tay mình cho gà đã chiên vào. Trộn đều lên nữa. Và mình lắc chảo cho gà áo sốt nha. Cho bơ lạc vào sau cùng để giữ được độ thơm béo của bơ nè. Tắt bếp và mình rắc thêm một ít tiêu nữa cho thơm nè. Vậy là mình đã hoàn thành xong món gà lúc lắc rồi đó các bạn. Đơn giản, nhanh chóng mà rất ngon đó nha. Mình cho gà ra đĩa và thưởng thức thôi nào. Thịt gà mềm, bên ngoài hơi giòn nhẹ, mùi thơm của bơ được hòa quyện cùng với gia vị vừa vặn, rất ngon và dễ ăn. Món này ăn nóng mới ngon nha. Các bạn có thể dùng kèm với rau xà lách nè, một ít khoai tây chiên, ăn với cơm hay là món nhắm đều hấp dẫn. Chỉ cần bỏ ra một ít công sức và thời gian, chúng ta đã có món ngon cho gia đình rồi đó các bạn. Hy vọng các bạn sẽ thích và sẽ có thêm một món mới trong thực đơn gia đình các bạn nhé. Nếu thích cách chia sẻ, like cho mình nha. Nhớ bấm đăng ký để xem nhiều video nấu ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.